chào các bác. Giới thiệu với các bác, đây là một chiếc máy hàn tích, là vừa hàn nhôm mà vừa hàn sắt vân vân. Thì hôm nay em sẽ không hướng dẫn các bác hàn, nhưng mà sẽ hướng dẫn cho các bác thay những cái nút điều chỉnh này. Đây là những cái biến trở hay là gọi những cái nút điều chỉnh này. Vì là do là mấy đại ca học hàn này vặn nhiều quá làm cho các cái nút này nó rung rinh này. Nên là khi mình chỉnh là điền lúc được lúc không, nó không lên xuống thất thường, không được êm nữa, nó rung rinh. Các bác thấy rung rinh không? Đó, lung lăng cái này, đó, như răng rùng luôn. Các cái nút điều chỉnh này là như răng rùng nên là không có chuẩn nữa. Và bây giờ em sẽ đã mua được một bịch biến trở này. Đó. Và mình sẽ tháo cái bo mạch của nó ra và tháo linh kiện. Đó. Đây là cái bo mạch ở trong của nó. Thì bây giờ em sẽ hướng dẫn cho các bác tháo và lắp những cái con này và một số vấn đề khác. Rồi chúng ta đi tiến hành xử lý nó thôi. Vào đây các bác, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thay thế các cái biến trở này. Đó, nó bị xoay tròn luôn rồi. Thì trước khi thay thì mình cần những cái như sau. Đây là một cái ống hút chì này, mình mua ở ngoài khoảng 35.000 để mình hút thiếc. Và mua một cái xin một cái núm ở sau tivi á, chỗ tủ câu áp ấy, để mình cắm vào đây để cho nó dễ hút hết sạch. Đó, cái này là hút chì. Và một cuộn chì khoảng 30.000. Một cái mỏ hàn cắm điện trực tiếp 220. Cái này là 40.000. Thì mỏ hàn này loại nhiều tiền cũng có, rẻ cũng có, 15.000 cũng có. Nếu mà mình không mua dùng cái đó thì dùng cái này. Cái này là mỏ hàn sung. Mỏ hàn này mỏ hàn tự chế. Cái này có ưu điểm là bóp một cái là nóng luôn, nhưng mà nó rất nặng, khá nặng. Đầu hàn đây. Đó. Đây là một mỏ hàn sung. Rồi. Thì bây giờ mình sẽ tháo cái bo này ra. Thì bây giờ tháo những cái con này ra. Thì bo này là bo bằng sợi bằng thủy tinh này, bo thủy tinh đấy. Bo sợi thủy tinh. Đấy. Gồm 2 lớp mạch, một lớp trên và lớp dưới. Thì bây giờ chúng ta sẽ hút ra này. Hút ở chân này ra nhé. Đây có chân này. Có 4 cái chân và 2 cái chân đế. Đó. Đây này. Có 4 chân này. Mình nung cho nó nung chảy, hoặc là bù thêm một tí thiếc hàn vào đây. Đó. Đó, mình nung cho đỏ, nung cho nó ngấm. Cái bo này là bo mạch in 2 lớp nên là hơi khó lấy một tí. Đó. Sau khi hút một cái thì nó tạo thành cái lỗ thế này, có nghĩa là thiếc đã được hút lên hết. Tiếp tục.
sau khi hút đây nó sẽ được như thế này. Bây giờ mình tiến hành lấy nó ra thôi. Đó, gỡ ra được bao anh. Rồi, gỡ ra rồi đó. Và thay thì mình cứ lấy đúng linh kiện thôi. Ví dụ con này là 103, thì mình mua đúng 103. Con này đúng 103 này thì mình thay vào. Mình thay đúng linh kiện vào. Đó. 103 nghĩa là 10 kg đấy, 10 kg đấy. Nó đây, gắn vào thôi. Đó. Gắn vào xong rồi hàn nó lên. Hàn thì mình có thiết hàn vào thôi. Hàn như thế này thôi. Đó, cứ đắp lên hàn thôi. Đừng để nó dính mạch. Rồi, xong. Xong một con. Đó. Xong rồi đó. Rồi tiếp tục ta hàn những con khác thôi. Xong rồi mình đưa lên máy gắn. Và đây các bác, sau một lúc thay thế thì mình đã thay xong 5 con này, 5 con biến trở. Đó, mới tinh. Đó. Và bây giờ chúng ta sẽ lắp cho máy chạy thử. Và những cái nào mình đánh dấu á, cái dây jack cắm này này, những cái jack cắm là mình đánh dấu cái nào thì phải cắm vào cái đó. Jack số 2 thì gắn vào jack số 2. Số 1. Tiếp tục. Số 7. Số 7 ở đâu? Số 7 bên này. Số 8. 8 đây. Số 6. 6 đây. Mình phải đánh dấu. Số 5. Số 5 đây. Số 3. Đó. Số 4. Đó. Rồi, hết rồi. Rồi, sau khi lắp đặt xong thì chúng ta tiến hành bật máy và thử. Đồng hồ đang hiển thị không các bác này. Đó, bắt đầu mình chỉnh dòng lên. Đây các nước mình đã thay thế, chỉnh lên. Đó. Lên rất đều. Ok chưa? Ok. Và mình thử rung rinh nó không bị nhảy nhót.
thử lắc nó cái. Đó, không có chấn động gì cả. Như cái trước là mình chỉ cần chấn động nhẹ cái là nó đã dịch chuyển lung tung rồi. Đó, đập cỏ thế nào nó cũng vẫn giữ nguyên. Nên là mình hàn rất là ngon. Chứ nếu mà cái nút này nó bị lỏng rung rinh là mình chỉ cần chạm nhẹ cái là nó bị dịch chuyển cái là mình không thể hàn đẹp được. Đó. Thì cái này thì ví dụ như con này là B, trong cái mã của nó ghi là mà B104 thì các bác chỉ cần bấm lên Google, các bác bấm vào B104, biến trở B104 là nó sẽ ra cho các bác. Và mình muốn đặt hàng mua thì mình chỉ cần bấm vào đặt hàng mua thôi. Như cái này em cũng phải đặt hàng mua trên mạng, chứ ở gần đây không có, biến trở 4 chân này không có, nên là các bác cứ mua trên mạng. Đó, hôm nay em chỉ hướng dẫn cho các bác thay cái biến trở này thôi. Và những video sau sẽ những cái khác nữa. Thì để gặp được em thì các bác chỉ cần bấm vào cái chữ đăng ký, và em sẽ làm video cho các bác cùng xem. Xin chào các bác. Cảm ơn các bác đã xem video.